Phùng Thiệu Phong có mối quan hệ mới không? Triệu Lệ Dĩnh và Cảnh Điềm đều được nghi trong mối quan hệ này. Phong độ bê bối của Phùng Thiệu Phong đã trở thành huyền thoại trong làng giải trí. Từ Dương Mịch và Triệu Lệ Dĩnh đến Nghê Ni và Lâm Vân, tin đồn tình cảm đã trở thành chuyện thường ngày khi anh hợp tác cùng nhau. Giờ đây, tình yêu mới của anh, Châu Lâm Giai, đã lộ diện, trong khi Triệu Lệ Dĩnh lại sa lầy trong sự nghiệp. Sự tương phản giữa số phận của họ thực sự đau lòng. Đằng sau vẻ hào nhoáng của ngôi sao này là những xung đột tình cảm bình dị của con người. Trước khi đọc bài viết này, vui lòng nhấp vào theo dõi. Điều này không chỉ giúp bạn dễ dàng thảo luận và chia sẻ mà còn mang đến cho bạn một cảm giác tham gia khác biệt, sáng tạo không hề dễ dàng. Cảm ơn sự ủng hộ của bạn. Thật lòng mà nói, mỗi khi có chút xôn xao trong giới giải trí, tôi luôn là người đầu tiên chạy ra xem náo nhiệt. Dạo gần đây, cái tên Phùng Thiệu Phong luôn là chủ đề nóng hổi. Anh ấy đúng là một người thích buôn chuyện, dù đóng cặp với ai, anh ấy cũng luôn tạo nên những màn chém gió trên màn ảnh, thường kèm theo vô số tin đồn, cả thật lẫn giả. Hôm nay, hãy cùng bàn luận về Phùng Thiệu Phong và những nữ minh tinh hàng đầu sinh sau năm 1985, những người mà anh ấy từng hợp tác, từng bị đồn hẹn hò, từng yêu đương rồi chia tay, cũng như cuộc hôn nhân trắc trở với Triệu Lệ Dĩnh và mối tình mới nhất đang được mong đợi của anh. Đánh giá sự kiện, Scandal Physics đang trực tuyến, các nữ thần không thể tránh khỏi anh ta. Hồi đó, bộ phim truyền hình Hoàng Cung bùng nổ, đưa Dương Mịch lên hàng sau hạng A và đưa Phùng Thiệu Phong lên danh hiệu bạn trai quốc dân. Hai người vô cùng tình cảm trên màn ảnh và những tương tác ngoài đời của họ trên Weibo cũng ngọt ngào không kém. Mỗi khoảnh khắc ngọt ngào bên nhau đều gây ra hàng loạt bình luận, giá mà hai người này là thật, ngoặc kép chấm. Đáng buồn thay, sau này Dương Mịch lại kết hôn với Lưu Khải Uy và cặp đôi trong mơ này chỉ còn là ký ức. Sau đó, bộ phim truyền hình Minh Lan Truyện trở thành hit toàn quốc với sự tham gia của Triệu Lệ Dĩnh. Hai người diễn xuất như một cặp vợ chồng già trong phim, khiến khán giả vô cùng thích thú. Ai mà ngờ được sự thật lại còn ly kỳ hơn cả phim truyền hình chứ. Ngày 16 tháng 10 năm 2018, cả hai bất ngờ chính thức tuyên bố kết hôn, thậm chí còn chia sẻ cả giấy đăng ký kết hôn. Tất cả những ai lướt Weibo ngày hôm đó đều sửng sốt, thật sao? Chẳng phải họ từng nói không còn bên nhau sao? Ngoặc kép chấm. Thông báo chính thức này khá bất ngờ, khiến công chúng reo hò phấn khích. Chuyện tình gần đây của Phùng Thiệu Phong thậm chí còn kỳ quặc hơn cả phim cổ trang. Anh không chỉ dính líu đến Dương Mịch và Triệu Lệ Dĩnh mà còn có mối quan hệ nổi tiếng với Nghê Ni. Trong quá trình quay phim Anh Muốn Em Tốt, cả hai đã chính thức công khai mối quan hệ, xuất hiện trên bìa tạp chí Đôi và thảm đỏ, khiến cư dân mạng suýt xoa với những lời đường mật. Cuộc chia tay của họ 3 năm sau đó được coi là một điều đáng trân trọng. Càng kỳ quặc hơn, không lâu sau khi chia tay Nini, anh bị chụp ảnh tay trong tay đi dạo cùng Lâm Vân ở Disneyland. Thật lòng mà nói, cảnh tượng này giống như một cảnh trong phim thần tượng Lâm Vân trẻ trung, năng động, rung động lòng người. Phùng Thiệu Phong chững chạc, điềm tĩnh, dù chênh lệch tuổi tác đến 20, mối quan hệ này cũng nhanh chóng kết thúc với tin tức chia tay được lan truyền vào cuối năm 2017. Những nữ thần như Victoria Song và Christine Kuo cũng được cho là có liên quan đến Phùng Thiệu Phong. Một cư dân mạng châm biếm, nếu bạn là một nữ diễn viên trẻ nổi tiếng sinh sau năm 1985, bạn không thể thoát khỏi Phùng Thiệu Phong. Đúng vậy, mối quan hệ của anh chàng này trong ngành giải trí là không thể phủ nhận. Dưa mới vỡ, Cảnh Thiên xuất hiện, Châu Lâm Gia trở thành nhân vật chính mới nhất. Năm nay, đến lượt Cảnh Điềm lại gây sốt với tin đồn cặp đôi đăng ký kết hôn. Ngay khi tin đồn xuất hiện, cả hai đội đều nhanh chóng phủ nhận không hề có chuyện tình cảm. Thực tế, họ đã hợp tác trong bộ phim Burning Wind năm 2023 vào vai một cặp đôi từng thu hút đông đảo khán giả. Tuy nhiên, một sự việc riêng biệt đã xảy ra khiến nhiều người hâm mộ thất vọng. Chỉ là phim truyền hình thôi, đừng quá nghiêm trọng hóa vấn đề. Điều thực sự khiến cư dân mạng xôn xao là tin tức rằng, bắt đầu từ tháng 11 năm ngoái, các phương tiện truyền thông đã chụp được ảnh Phùng Thiệu Phong đi mua sắm tại các cửa hàng sang trọng cùng một cô gái trẻ, được xác định là Chu Lâm Gia, tốt nghiệp Học viện Hí kịch Trung ương, nổi tiếng với các vai diễn trong Siêu Tốc và Hỏa Diễm Lam. Ban đầu, cả hai bên đều phủ nhận cáo buộc, nhưng khi ngày càng nhiều ảnh chụp họ đi dự tiệc và mua sắm cùng nhau xuất hiện, không ai lên tiếng làm rõ. Nhiều cư dân mạng cho rằng họ đang hẹn hò, bình luận, trông họ rất hợp nhau. Tôi hy vọng họ sẽ giữ cuộc sống bình dị và hạnh phúc. Màn hình đập phá, cư dân mạng có nhiều phản ứng khác nhau. Bình luận trực tuyến về chuyện tình cảm của Phùng Thiệu Phong vô cùng đa dạng. Anh chàng này cứ mỗi phim là lại bắt đầu một mối quan hệ mới sao? Tôi không ngờ mối quan hệ nổi tiếng với Nghê Ni lại kết thúc bằng ly hôn.
Tôi sẽ không bao giờ quên hình ảnh Lâm Vân 18 tuổi đi chơi Disneyland cùng chú Phùng 38 tuổi. Thật đáng tiếc khi cuộc hôn nhân của Triệu Lệ Dĩnh kết thúc, con trai họ đã lớn thế này rồi. Nhiều người hâm mộ bày tỏ sự chúc phúc cho mối quan hệ mới, trong khi những người khác lên tiếng ủng hộ Cảnh Điềm. Họ cứ được tung hô như một cặp đôi vì cốt truyện quá ngọt ngào. Sự tương phản, sự nghiệp và cuộc sống, một mớ hỗn độn hay một bầu trời đầy sao? Trên thực tế, bạn sẽ thấy tình yêu trong ngành giải trí thường phức tạp hơn trên truyền hình gấp trăm lần. Tuy tính cách trên màn ảnh của họ rất dễ nhận biết, nhưng cuộc hôn nhân 3 năm ngoài đời thực của họ cuối cùng đã kết thúc trong êm đẹp. Sự nghiệp của Triệu Lệ Dĩnh khá ế ẩm với Vườn Rau và Hoa Hướng Dương, nhận được những đánh giá tầm thường. Những thông tin từ paparazzi về mối quan hệ thân thiết của cô với đạo diễn Triệu Đức Ân đã gây ra nhiều lo ngại trong cộng đồng người hâm mộ. Điều thú vị là gần đây, cô xuất hiện với vẻ mặt buồn bã rõ rệt trong buổi phát trực tiếp của Lý Giai Kỳ, liên tục quên lời thoại và bị chỉ trích là thiếu chuyên nghiệp. Lời giải thích của ekip của cô, viện cớ kiệt sức, vẫn chưa lắng xuống, nhưng dư luận vẫn tiếp tục phẫn nộ. Trong khi đó, Phùng Thiệu Phong đang tập trung vào sự nghiệp. Bộ phim Sun in the Sky năm nay đã lọt vào danh sách rút gọn của Liên hoan phim Venice, nơi anh đã thể hiện xuất sắc vai nam thứ chính, và Tân Chí Lôi thậm chí còn giành giải nữ diễn viên chính xuất sắc nhất. Sự tương phản này thực sự hài hước, một người kín đáo theo đuổi sự nghiệp, một người vướng vào tranh cãi, giống như một bộ phim cung đình ngoài đời thực. Từ những tin đồn tình cảm ngọt ngào trên phim trường Tây Du Ký, Nữ Vương Quốc, cho đến chuyện tình ngoài đời trong Minh Lan Chuyện, tình yêu của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh từng khiến bao người phải ghen tị. Tuy nhiên, cuộc hôn nhân của họ chỉ kéo dài 3 năm, những lần chia tay liên tục càng trở nên trầm trọng hơn bởi sự cố SFX và những vấn đề nhạy cảm sau sinh. Sau khi ly hôn, sự nghiệp của Triệu Lệ Dĩnh thăng hoa, trong khi Phùng Thiệu Phong vẫn giữ kín tiếng. Giờ đây, anh trở lại với một dự án mới và thường xuyên bị đồn đoán có mối quan hệ tình cảm với nữ diễn viên trẻ Chu Lâm Giai. Trong ván cờ cuộc đời, thắng bại không được quyết định bởi kết quả, mà bởi việc liệu người ta có thể tiếp tục bước tiếp mà không ngoảnh lại phía sau hay không. Thật tuyệt vời biết bao nếu cuộc sống vẫn còn đọng lại khoảnh khắc chúng ta gặp nhau lần đầu. Tiếc thay, trước khi chiếc quạt sơn kịp nguội, gió đã thổi bay định mệnh của chúng ta. Câu nói cổ này rất phù hợp với Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh. Từ sự náo động ban đầu khi thông báo chính thức được đưa ra cho đến tin tức buồn bã về vụ ly hôn, cuộc hôn nhân này đã khiến chúng ta, những người chứng kiến, phải thở dài. Thật kỳ lạ khi nói rằng Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong từng được công chúng công nhận là cặp đôi vàng, nhưng không hiểu sao họ lại dần xa cách. Nhìn kia, điều đầu tiên chúng ta thấy trên đường đi là thời điểm năm 2016 khi hai người họ quay Tây Du Ký, Vương quốc phụ nữ, chưa kể đến những bong bóng màu hồng, ngay cả không khí trên đỉnh núi cũng ngọt như đường. Ánh mắt của công chúng vô cùng tinh tường, khi chứng kiến cảnh nắm tay nhau leo núi, ngay cả diễn viên quần chúng cũng lén lút đăng lên mạng và thốt lên, hai người này quả nhiên là minh tinh. Sau đó, họ cùng đóng chung trong bộ phim kinh điển Do You Know. Sức nóng của bộ phim vẫn không hề giảm sút và giấc mơ của người hâm mộ CP ngoài đời thực đã trở thành hiện thực. Năm 2018, họ chính thức tuyên bố kết hôn. Đang thưởng thức đồ ngọt, ai mà ngờ được con trai tôi, Siang Siang, lại chào đời đúng năm thứ 2 sau khi tôi kết hôn chứ. Nhà mới rộn ràng được vài ngày thì gió lạnh bắt đầu lùa vào từ dưới khe cửa. Mùa xuân năm 2021, tin ly hôn đến như sét đánh ngang tai. Chúng tôi hầu như xa nhau vì công việc, nên quyết định quay lại làm bạn. Lời lẽ rất lịch sự, nhưng sao đám đông lại dễ dàng bị xua đuổi như vậy? Họ vẫn xì xào bàn tán, lần xa cách này chắc chắn có ẩn tình. Có liên quan đến vụ việc SFX của Phùng Thiệu Phong không? Những manh mối gây chú ý bắt đầu xuất hiện vào năm 2019. Không lâu sau khi Triệu Lệ Dĩnh sinh con, một cô gái đã lên mạng và thú nhận rằng cô đã yêu một người đàn ông đã có vợ. Trong phần ghi chép cuộc trò chuyện, có đề cập đến việc FSF gửi quà có giá trị, lời mời bí mật quay phim ở Thành Đô, thậm chí Triệu Lệ Dĩnh còn có chút nhạy cảm và hay khóc sau khi sinh con. Đúng hay sai, cư dân mạng đã đào sâu tìm hiểu chi tiết và phát hiện ra rằng Phùng Thiệu Phong thực sự đang ở Thành Đô vào thời điểm đó và Triệu Lệ Dĩnh thực sự đang ở trong tình trạng tồi tệ. Cũng có tin đồn rằng Phùng Thiệu Phong thà trốn trong hộp để tránh paparazzi nghĩ mà xem, giống như anh ấy đang liên lạc với các thành viên đảng ngầm. Tại sao anh ấy lại thành ra thế này? Mặc dù cô gái tung tin đồn sau đó đã bác bỏ tin đồn, nói rằng FSF là viết tắt của Pha Săn Phân, nhưng ai mà tin được chứ? Logic này cũng vô lý như chuyện chú Trương trúng số độc đắc vậy. Sau khi ly hôn, một số phương tiện truyền thông tiết lộ rằng Triệu Lệ Dĩnh đã tham khảo ý kiến luật sư từ đầu năm 2019 để thảo luận về việc phân chia tài sản.
Bản thân cô đã từng lan truyền câu nói, em thích anh nhưng tin tưởng anh là hai chuyện khác nhau, em không thể chịu đựng được sự phản bội. Thật ra, trực giác của phụ nữ không bao giờ sai cả. Giống như lời anh bảo vệ khu dân cư Lao Lưu nói, nhìn bóng là biết người đang lưỡng lự sẽ ngã xuống. Sau khi chia tay, con đường họ chọn đã rõ ràng. Sự nghiệp của Triệu Lệ Dĩnh thăng tiến vượt bá, cô giành được hàng loạt giải thưởng vàng và sải bước trên thảm đỏ còn nhanh hơn cả thỏ. Ngược lại, Phùng Thiệu Phong lại kín tiếng hơn nhiều và tin tức về tác phẩm mới của ông hiếm khi được công bố. Đến thời điểm này, khi hai bên so sánh, người ngoài đều nghĩ rằng người phụ nữ đã chiến thắng. Câu chuyện vẫn chưa kết thúc. Mùa thu năm nay, Phùng Thiệu Phong bị phát hiện có quan hệ thân thiết với Chu Lâm Gia, một cô gái kém anh 19 tuổi. Cuối năm ngoái, báo chí đã chụp được ảnh hai người đóng chung. Ngay sau đó, Chu Lâm Gia lên tiếng, không phải tôi. Nhưng 6 tháng sau, họ lại xuất hiện trong cùng một khung hình 4 lần nữa. Ai mà tin tôi nếu tôi nói không chứ, giống như bã đậu phụ ngoài chợ, bóp là văng tung tóe. Có lẽ bạn sẽ thắc mắc tại sao cô gái kia lại cứ bám lấy Phùng Thiệu Phong. Điều này liên quan đến lá bài chủ của anh ta. Vào ngày 17 tháng 9, khi các áp phích phim cho tuần lễ phim thanh thiếu niên quốc tế Chiết Giang được đăng tải, mọi người đều nhận ra Phùng Thiệu Phong đã giành giải nam diễn viên chính xuất sắc nhất tại giải thưởng Bách Hoa cho vai diễn trong phim Sói Tâu Tầm. Ngay cả những diễn viên kỳ cựu cũng có lúc sa sút, nhưng khi thấy Shin Chae tỏa sáng rực rỡ trên thảm đỏ trong khi Phùng Thiệu Phong chỉ là vai phụ bên cạnh cô, không chiếm hết sự chú ý hay cố gắng tạo sự hiện diện, sự khác biệt ngay lập tức hiện rõ khi so sánh. Thành thật mà nói, với doanh thu phòng vé hàng tỷ đô la và là ngôi sao của những bộ phim truyền hình ăn khách, sẽ là nói dối nếu cô gái này không cảm động. Bộ phim Position do anh thủ vai chính hiện đang phát sóng và khá được yêu thích. Nhìn lại những năm qua, anh đã đủ linh hoạt để bình tĩnh khi cần thiết và không coi tranh cãi là một vết nứt trong cuộc đời mình. Với tinh thần này, anh ấy trông không giống một người bị cảm xúc chi phối. Nếu là mấy chị dâu đang ăn hạt dưa ở dưới nhà quanh đây thì giờ này chắc đã đổi bạn đời 3 lần rồi. Không phải mọi câu chuyện tình đều có cái kết như phim Quỳnh Giao, nhưng những diễn viên như Phùng Thiệu Phong, người luôn kín tiếng và có thứ gì đó trong tay, sẽ luôn có thể chờ đợi làn gió xuân của riêng mình vào cuối phim. Còn về sự tận tụy không lay chuyển của Chu Lâm Gia thì không phải không có lý do. Đồng nghiệp của anh cạnh tranh với nhau dữ dội hơn, anh không có được cảm giác an toàn, nên chỉ khi ở gần người anh cả tự tin này, anh mới cảm thấy an tâm. Hôm nọ tôi đi ngang qua chợ rau và thấy dưa chuột được bán với giá 5 đô la 80 xu. Nghĩ lại, có bao nhiêu lần trong đời bạn có thể bình tĩnh nấu một nồi súp yêu thích? Mặc dù Phùng Thiệu Phong không có sự kiêu ngạo nổi tiếng chỉ sau một đêm, nhưng anh có sự tỉnh táo để sống ở một vị trí thấp. Hiện tại, anh đã nhận được lời mời từ nhiều công ty điện ảnh và truyền hình, đồng thời có một mối quan hệ mới ổn định, dường như thời gian cũng không làm anh ấy phiền lòng. Sau khi đọc những câu chuyện này, điều tôi rút ra được lớn nhất là người nổi tiếng cũng là con người, họ cũng trải qua những thăng trầm, hạnh phúc và cả những khó khăn. Dù có bao nhiêu scandal hay bao nhiêu bộ phim tình cảm lãng mạn, điều gì đến rồi cũng sẽ đến, điều gì đến rồi cũng sẽ qua. Bạn nghĩ sao về việc người nổi tiếng thường xuyên thay đổi bạn đời và bị cuốn vào scandal mỗi khi hợp tác? Bạn có tin rằng đời tư của họ nên được minh bạch hoàn toàn không? Hãy thoải mái để lại bình luận và chia sẻ suy nghĩ của bạn nhé.